Xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn cái sử dụng module CC-Link và truyền thông CC-Link giữa FX3U và hai con biến tầng. Thì ở trong này mình sử dụng cái module CC-Link là CC-Link 16. Tài liệu này, mở tài liệu lên là CC-Link 16 CCL M nha. FX3U16 đây. CC-Link module 16 CCL gạch M là cái module là dùng đỡ truyền thông giữa con master BC FX3U truyền xuống hai con biến tầng ha. Về cái cách đấu dây nó thì cũng gần giống như Modbus Serial ha. Modbus RTU á, thì đầu tiên cấp nguồn cho nó này, và cái dây nó chỉ thêm là nó là có sử dụng 3 dây, có thêm dây DG nữa ha, DA, DB và DG ha. Rồi và có mình đấu một con động cơ qua bên một con biến tầng, và cái con biến tầng ở đây mình sử dụng là E720 ha. Mitsu này, biến tầng mình sử dụng là E720. Đây, E720 ha. Thì dòng E720 là cái dòng là hỗ trợ truyền thông rất tốt ha, và đặc biệt dòng CC-Link thì các bạn có thể lên mạng download tài liệu về để xem ha. Thêm về E720 thì không chỉ là E720 mà các dòng D, dòng A cũng vẫn chạy được CC-Link ha. Các bạn cần phải có một cái card này là cái card CC-Link, là cái card này. Rồi, cái card này bạn mua rồi ha, bên mình có bán cái card này, và nếu các bạn mua card này ở bên mình thì bên mình sẽ tặng cho cái code một cái code cơ bản ha. Rồi các bạn có thể về tự xem, tự nạp vô là chạy luôn. Rồi ở đây thì mỗi con biến tầng sẽ được gắn thêm cái card, còn nếu mà các bạn tháo card bỏ ra thì nó sẽ có cái nắp của con ET720, tức là nếu mà các bạn mua bình thường thì nó sẽ như thế này, và nếu các bạn sử dụng cái card này thì sẽ có cái nắp CC-Link tương ứng, là nắp này nó sẽ cao hơn, là nó đẩy lên đây ha. Mình thì bên mình sẽ bán card, và cái nắp thì các bạn tự kiếm ha. Bên mình không có bán nắp, thì mình bán nguyên con với cái nắp nha. Rồi thì khi các bạn rút ra như vậy nó sẽ mất lỗi, nó mất tín hiệu thì nó báo lỗi ha. Mình rút là mình tắt lại, và các bạn sẽ phải đấu nối. Sau đấu nối thì phải cài đặt đối với từ con biến tầng đến con BC, và các bạn mình sẽ nói sơ về cái cấu trúc của cái cách vận hành này ha. Giả sử là ở đây mình có con BLC, thì cách vận hành của nó là con CPU BLC đây, nó sẽ truyền qua cái cáp, nó sẽ truyền qua con module, gọi là con module mình là 16 CL ha, M ha, là con module. Thì cái con này nó sẽ làm nhiệm vụ là chịu trách nhiệm quản lý những con biến tầng bên dưới ha. Thì mình sẽ có hai con inverter, là hai con biến tầng số 1, ví dụ mình sẽ đặt là con này số 1 và con này số 2. Thì cái dây nó sẽ được đấu như nhau, là đấu từ này xuống hay là đấu lúc từ này qua đây cũng được, miễn sao nó đấu chung 3 cái dây đó là được thôi. Nó truyền thông thì nó chỉ cần 3 dây. Và các bạn hiểu là như thế này, con này nguyên lý nó hoạt động là con BLC nó sẽ trao đổi cái lệnh vào đây, nó viết và đã đọc những thông số từ đây, và khi nó thực hiện những cái lệnh đẩy vào đây thì thằng này nó sẽ cấu hình, và hai con này mình tương ứng mình sẽ cài đặt parameter nó sẵn và nó sẽ tự chạy, tức là cài đặt một lần thôi, chỉ là cài địa chỉ thôi là được. Và con này nó sẽ tự truyền với hai con này,
và nếu 3-4 con thì nó cũng hoạt động trên nguyên lý như vậy thôi. Và cái con này nó sẽ có những cái thanh ghi nội bên trong của nó sẽ được quy định ở bên trong tài liệu của nó ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu đi vào phần mềm. Phần mềm thì mình sẽ mở phần mềm gửi quật lên ha, mình tạo một dự án mới này, mình không lưu cái dự án cũ nha, mình tạo một dự án mới hoàn toàn. Rồi bây giờ á, là khi mà ta tạo một dự án á, thì bây giờ chúng ta sẽ đầu tiên là trước khi mình viết chương trình mình sẽ cài trên con biến tầng ha. Hiện tại là vừa rồi mình rút cái card ra, một con bị lỗi ha, nên mình sẽ rút điện ra, mình tắt cho nó tắt hẳn đi, rồi mình cắm điện lên để cài đặt. Thì cái phần cài đặt của biến tầng nó cũng khá đơn giản, các bạn có thể vào CC Link này, rồi tìm hộp parameter nó. Thì ở đây nó chỉ có một số parameter thôi ha, là parameter đây, vận hành CC Link thì nó sẽ cho cái nhóm thông số như thế này, là những cái thông số này thôi, và ngoài ra nó có một cái nhóm thông số đặc biệt nữa là BR340 nữa ha. Vì bây giờ trong cái nhóm thông số này rất là nhiều, nhưng mà theo mình á, chỉ cần đỡ mặc định thôi, các bạn đỡ mặc định hết. Đỡ mặc định cái chỗ này thì nó sẽ chọn là bằng 0 là 560 kilobyte gì đấy này, thì là được rồi, cũng được luôn, chạy nó cũng bình thường ha, nó sẽ chạy tốc độ theo bình thường. Mình chỉ có lưu ý các bạn là cài thông số 542 là cái địa chỉ của con server, là con biến tầng á. Ví dụ giờ con biến tầng này số 1 thì mình sẽ cài là đầu tiên là vô B79 ha, B79 bằng 1 trước đã. Rồi 542 340 nha, mình cài 340 trước là bằng 10, nhớ là bằng 10 ha. Và 542 đây là địa chỉ của nó, thì mặc định nó là số 1 rồi, nên là con này mình khỏi cần thay đổi địa chỉ, bởi vì mặc định nó là số 1 thì nó sẽ là con biến tầng đầu tiên ha. Rồi set rồi bấy nhiêu đó là rồi, mình quay rồi mình cài B79 bằng B79 bằng 0 để chạy chế độ truyền thông ha. Rồi B79 ở bên đây mình cũng cài tương tự, mình sẽ lên 1, sau đó mình thay đổi $340 bằng 10 và 542. Đây là mình cấu hình một cách đơn giản nhất nha, cứ tại vì nó còn nhiều lắm, nó còn thời gian báo lỗi, rồi nếu mà mất truyền thông thì bao nhiêu giây báo lỗi, rồi những trường hợp lỗi thì nó chạy tiếp hay nó dừng rồi các kiểu nữa. Nhưng mà mình không có dùng những tính năng đó. 542 rồi đúng không, và mình cài lại B79 bằng 0. Rồi sau đó mình sẽ rút kết nối, rút con này nè, rồi mình cắm vô lại. Rồi thì sau khi cắm lại nó bằng 00 thì kệ nó đi. Rồi bây giờ mình sẽ, sau khi cài đặt cung biến tầng xong thì chúng ta sẽ quay lên cài đặt trên cái phần khai báo con chương trình ha. Và các bạn muốn khai báo chương trình thì đầu tiên chúng ta sẽ xác định được là sẽ vào khai báo ở cái phần mà network parameter và phần CC Link. Đây thì đầu tiên là chúng ta sẽ chọn cái chỗ này, là sẽ chọn set nó lên và chọn vào cái số block, tức là cái vị trí của cái block này nè, cái module thứ mấy. Và ở đây mình chỉ có một module thôi thì mình chọn là số 0 ha.
Rồi cái version mode của con cái version mode của cái module này là mode 1, version 1 ha, nên chọn đỡ mặc định luôn. Rồi ở chỗ này nó nói là số cái kết nối, số module kết nối, thì ở đây thì mình có 2 con biến tầng thì mình chọn là 2 ha, nếu 1 thì chọn 1 ha. Rồi và chỗ này nữa, station thông tin của cái trạm, thì ở đây á, mình có 2, khi mà bạn chọn ở chỗ này á, ở chỗ này nó có 2 cái kết nối á, 2 cái module, 2 con biến tầng kết nối, thì chúng ta sẽ nó có một số cái lựa chọn, ví dụ IO station hay là remote, tức là cái loại của cái con biến tầng. Thì con biến tầng á, nó là thuộc về remote device station, là cái loại của nó, là cái loại trạm là remote device station, thì chúng ta chọn cả hai nó là đều remote hết. Và nếu có một số loại module khác, ví dụ IO hay analog gì đó, thì các bạn chọn kiểu khác nha, tức là tùy theo cái module mình kết nối. Ở đây biến tầng thì mình phải chọn là remote device station. Mình check rồi enable, kết thúc, và ở đây có thể mình kiểm tra và xong. Sau khi mà khai báo ở đó xong thì chúng ta sẽ phải viết chương trình, bắt đầu viết chương trình. Thì đầu tiên viết chương trình đó, thì chúng ta sẽ vào cái phần thanh ghi. Thì thanh ghi của nó thì đầu tiên là thường thì người ta sẽ viết cái phần mà kiểm tra lỗi ha. Thì nó có 2 cái thanh ghi, là cái thanh ghi số ở đây buffer memory này, các bạn có thể xem được cái thanh ghi số 29. Cái thanh ghi số 29 là cái thanh ghi báo lỗi ha, và cái thanh ghi số 10 cũng là thanh ghi báo lỗi. Nó output tức là cái trạng thái của cái con biến tầng á, nó như thế nào thì nó sẽ báo về. Đây là cái thanh ghi số 10 này, thanh ghi số 10 trong cái con module, tức là cái con này. Đâu rồi, mình xóa mất tiêu rồi. Cái trong cái con module này này là cái thanh ghi K10 ha. Thì nó là báo cái chế độ lỗi và chế độ của trạng thái của con module và của cái hệ link này. Thì ở đây nó có bit số 15 của, đầu tiên là chúng ta sẽ đọc cái trạng thái của thanh ghi số 10 bằng lệnh mm8000 này, rồi from này K0 K10 là đọc thanh ghi số 10 á vào K, mình sẽ đọc vào thanh ghi 100 đi ha, K100, K2 K4 M100, K1, tức là đọc một thanh ghi số 10 thôi. Và cái khi ta đọc được cái trạng thái này nè, nếu mà ta kiểm tra là cái module này nó báo là ready rồi á, tức là nó báo nó sẵn sàng rồi, nó không có lỗi gì hết, thì nó sẽ bật cái bit số 15 này, nó sẽ on lên. Và mình sẽ dùng là bit số 15 thì K4 M100 thì bit số 15 của nó là M115 đúng không? LDB M115. Khi mà cái bit này nó ready lên á, nó sẵn sàng lên á, thì lúc đó chúng ta sẽ thực hiện một cái lệnh là thực hiện là set M1 ha. Khi mà cái biến này nó sẵn sàng lên thì chúng ta sẽ set M1, và cái M1 này set M0 luôn đi, cần gì M1 ha, tại vì trong tài liệu nó mình cũng hơi ảnh hưởng cái tài liệu của nó. Rồi khi mà M0 on lên thì mình bắt đầu mình cũng không thèm kiểm tra phần báo lỗi luôn, tại vì K29 là cái error code đó, tức là cái lỗi gì ở trên cái hệ này thì nó sẽ nằm ở trong cái module đó, nhưng mà mình cũng chả cần kiểm tra lỗi luôn. Mình báo lỗi, biết là lỗi thôi, chứ không cần phải phân tích lỗi gì nữa. Thì cái đó ví dụ làm chuyên sâu thì các bạn sẽ nghiên cứu, còn mình hướng dẫn sơ thôi để các bạn làm được thôi ha. Vậy thì đầu tiên á, mình sẽ liên quan tới cái mod, cái K0 là cái mod, tức là cái mod version của
cái con này, con module này. Thì cái này vừa rồi mình khai báo ở trong này nó đã khai rồi, nhưng mà các bạn có thể khai lại ở đây ha. Thì cái đây là giống như nó là hình thức thôi, thì chúng ta sẽ phải khai nó. Và cái report version mode này thì chúng ta sẽ khai theo cái module, và nó chọn mode 1 thì nó là K0. Vậy thì chúng ta sẽ chúng ta có thể có cách là dùng lệnh to để đẩy thẳng vào từng hành ghi, cũng có thể là dùng lệnh như thế này, move K0 vào D0. Rồi mình sẽ khai báo hàng loạt hành ghi, xong mình ghi vào, mình đẩy vào một lần luôn ha. Rồi cái thứ hai là cái thanh ghi số server kết nối, tức là cái số thiết bị kết nối là mình có 2 thiết bị, 2 con biến tầng thôi. Thì chỗ này là move K2 vào ha, mình move K2 vào, move K2 vào D1. Rồi cái tiếp theo là số cái K1, K0 số lần kết nối lại là K2, là số lần thử lại. Ví dụ như nó rớt kết nối hay bị trục trặc bởi cái vấn đề kết nối thì nó thử lại bao nhiêu lần trước khi nó báo lỗi á. Thì cái này nó thực ra thì ở trong kia mình khai rồi mà cũng có thể khai lại ha. Mình có thể move K 7 lần vào D2, và cái số lần tự động quay lại return automatic return unit thì cái này mình khai bằng 2 ha, move K2 vào D3. Và chúng ta sẽ lúc này chúng ta có thể thực hiện một cái lệnh to K0 vào K0 tức là bắt đầu từ thanh ghi số 0, module số 0, và từ cái D0 và ghi 4 thanh ghi ha. Tức là cái lệnh này có nghĩa là nó sẽ gom từ D10, D1, D2, D3, nó sẽ ghi vào thanh ghi K0, K1, K2, K3 tương ứng của cái con module này ha. Thì chúng ta sẽ từ 0 tới 3 này là 4 thanh ghi tương ứng này sẽ đẩy vào. Và cái thanh ghi ngoài ra nó còn có thanh ghi số 6 rồi nè, là cái chế độ vận hành khi mà cái module cái CPU nó tắt, tức là CPU mà bị cúp nguồn á, bị ốp á, thì nó sẽ làm gì. Thì nếu mà chọn 1 thì nó sẽ tiếp tục nó vận hành, còn bằng stop thì nó sẽ dừng module lại luôn ha. Vậy thì nó sẽ dừng điều khiển ở module. Thì chúng ta thường đợi mặc định nó bằng 0 đi ha, chúng ta nên chọn bằng 0 đi để nó tắt đi khi mà lỡ có vấn đề gì xảy ra. Move K0 vào D, ở đây mình D4 ha, tại vì D3 thầy rồi này, D4 này. Hoặc là chúng ta cũng có thể là khỏi cần ghi D4 luôn, chúng ta copy cái lệnh này vào mua vào K6 luôn. Chúng ta mua một con hàng số K0 vào K6 ha, tức là thanh ghi số 6 của module. Rồi số 12 là cái này là giống như bị lỗi dữ liệu á, ví dụ như lỡ nó bị rối loạn dữ liệu kiểu gì đó thì nó bị lỗi á, thì chúng ta sẽ xóa dữ liệu đó đi hoặc là chúng ta giữ lại. Thì mình nên chọn, mình nghĩ là chọn clear đi, xóa dữ liệu để nó dữ liệu mới đi ha. Thì chúng ta cũng có thể là xài lệnh to luôn ha, to K12 và chọn là K1 ha. Chỗ này nhớ là chọn một thanh ghi thôi nha, một thanh ghi K6 thôi và một thanh ghi K12 thôi. Rồi thanh ghi số 13 là thanh ghi là trường hợp mà CPU, tức là con BIOS á, nó bị ốp thì nó sẽ dừng lại hay là nó refresh thì clear hay là gì đó. Thì bây giờ mình nghĩ là nên chọn refresh ha, thì mình sẽ set nó bằng 0. Và thanh ghi K13 mình sẽ chọn nó bằng 0.
Rồi rồi ngoài ra nó còn có một thanh ghi này nữa là rất là quan trọng, là thanh ghi cấu hình cho sliver, tức là chính ha, mình sẽ to K0 K32 là, và trước tiên mình nói thì mình sẽ đợi nó là K0 đi ha, và mình sẽ chọn là K1. Rồi ở đây á, mà cái thanh ghi này rất quan trọng ha, thanh ghi này nó sẽ có nhiệm vụ là K32 này, nó là cấu hình cho cái trạm, tức là cấu hình cho con biến tầng. Ở đây chúng ta có hai con biến tầng, sẽ là có hai thanh ghi. Ở đây có thanh ghi từ 32 tới 47 thì nó sẽ là 16, 32 tới 47 là 16 thanh ghi ha, thì tương ứng với 16 cái nè, 32 trừ 47 thì chúng ta sẽ có 15, 47 chứ, 47 trừ 32 hả, là chúng ta 15 thanh ghi hả. 32 nó phải là 16 chứ, đúng rồi, nó tính luôn cái thanh ghi 32 nữa và thanh ghi 47 nữa, đúng rồi. Vậy thì chúng ta sẽ có 16 chứ không phải là 15 đâu, 16 thanh ghi, và 16 thanh ghi này sẽ tương ứng với 16 con biến tầng, thì cái hệ này sẽ sử dụng được 16 con biến tầng như thế này. Thì nếu mà chúng ta xài một con biến tầng thì nó chỉ là thanh ghi 32 thôi, còn nếu chúng ta sử dụng 16 con thì chúng ta sẽ sử dụng hết tới 47 slot này, 47 thanh ghi này, 16 thanh ghi này. Còn nếu chúng ta ở đây bài chúng ta sử dụng 2 con thì chúng ta sẽ sử dụng 32 và 33 ha. Vậy thì ở chỗ này chúng ta sẽ coi thanh ghi 32 được cấu hình như thế nào. Thì trong thanh ghi 32 á, nó có cái bit, cái số bit này, cái từ bit số 12 cho tới bit 15 là quy định về cái version của cái con thiết bị của mình. Thì ví dụ như ở đây mình sử dụng con remote IO, remote device station là con biến tầng này, thì chúng ta sẽ khai báo nó bằng 1 và nó sẽ là số 1 đi ha. Mình xóa đây, mình đỡ vào đúng cái vị trí của nó luôn. Từ bit số từ 12 tới 15 thì nó sẽ được tương ứng với 4 bit này, nó sẽ tương ứng với một số hex và nó sẽ là số 1 ha, khai báo bằng H1 này. Rồi tiếp theo là từ bit số 8 đến bit số 11 cũng là 4 bit và nó sẽ tương ứng với một số hex nữa, và nó sẽ là số trạm chiếm dụng, tức là đối với mỗi thiết bị thì trong cái tài liệu nó sẽ quy định về số trạm chiếm dụng của nó ha. Và đối với con biến tầng thì nó sẽ chiếm có một trạm thôi, cho nên là chúng ta sẽ khai số 1. Và một số thiết bị khác thì nó có thể chiếm 2-3 trạm, thì tùy theo cái thiết bị đó là thiết bị gì ha. Nhưng mà riêng đối với biến tầng thì là một trạm thôi. Rồi tiếp tới là từ bit số 0 tới bit số 7 nó sẽ là 8 bit và nó sẽ là tương ứng với 2 số hex, và cái này nó sẽ là cái địa chỉ của cái con biến tầng. Vì lúc nãy mình khai con này là 1, con này là 2, vậy thì mình sẽ ghi là 01 ha. Và cái con số 2 thì mình tương ứng, mình chỉ sửa cái này, cái đuôi số này là 02 ha. Vậy thì chúng ta sẽ có cái thanh ghi là cái thanh ghi này là D33, thanh ghi K32 này sẽ có giá trị là bằng 1101, và thanh ghi K33 sẽ có giá trị là 1102 ha. Tại vì cùng biến tầng nãy mình cài con này số 2, mà nếu con này mình cài số 5 thì nó là 1105 nha. Rồi như vậy là ok. Rồi bây giờ mình sẽ viết hai cái lệnh này vào ở trong chương trình ha. Vậy thì chỗ này mình sẽ ghi là K32 là H1101 và mình copy mình sửa qua K33 ha. Rồi K33 và H1102 ha. Và cuối cùng là chúng ta sẽ reset M1 này đi, M0 này đi.
Tức là ở trên đây mình set nó ready, mình set nó xong rồi mình reset đi. Thì cái này là cái phần config, tức là nó sẽ cấu hình cho cái module này chế độ như thế nào và vận hành như thế nào ha. Rồi bây giờ như vậy là chúng ta đã cấu hình xong cái phần module và nó sẽ được cấu hình xong và chúng ta có thể đổ vào ha. Tuy nhiên á, là cái này nó sẽ kết nối thôi nha, chứ nó chưa, để mình kiểm tra là kết nối có được hay không. Rồi sau khi kết nối xong á, chúng ta có thể online được nữa nè. Rồi chúng ta sẽ vào cái thanh ghi số 115 vào bit số 115 để xem là M100 đi, M100 và xem bit số 15 này nó on này, tức có nghĩa là nó đã ready rồi, và con biến tần nó cũng sẽ sáng cái đèn CC-Link lên và nó báo là nó đã kết nối thành công, còn module nó cũng không báo lỗi gì hết ha. Như vậy là chúng ta sẽ biết thành công rồi. Thì bây giờ chúng ta có thể tạm thời thoát ra ha, và chúng ta sẽ tiếp tách nguồn. Đó, khi tách nguồn như vậy á, thì trên biến tần nó đang kết nối này, chúng ta sẽ thấy là cái lỗi nó báo lỗi EOB1, tức là nó báo lỗi error khi mất kết nối, và chúng ta tức là nó đang truyền thông mà tự nhiên bị mất truyền thông, và cái đèn truyền thông nó cũng báo mất kết nối ha. Rồi chúng ta sẽ mở nó lên, và sau khi kết nối lại cái đèn truyền thông nó xuất hiện ra này, nó xuất hiện ra là nó đã kết nối. Đó, cho nên là dữ liệu nó sẽ chưa có, nhưng mà chỉ là kết nối đường truyền thôi, và chúng ta có thể nhấn nút stop để kết nối lại rồi đó là nó hết rồi. Cái này nếu mà các bạn ngoài ra các bạn đọc thêm tài liệu thì trong này nó vẫn có những cái tính năng, ví dụ như là cấp điện mở lại thì nó tự kết nối lại và tự reset lỗi, rồi nó tự kết nối lại đó, hoặc là tự báo lỗi ra, đủ thứ hết đó là mình đều làm được hết ha. Nhưng mà vì thời lượng của video không đủ để làm nhiều vấn đề như vậy, nên là mình sẽ làm ngắn gọn nhất cho các bạn dễ hiểu thôi. Rồi